chia sẻ cùng các bạn giải pháp xây dựng một hệ thống camera an ninh tiết kiệm và hiệu quả. Tổng quan giải pháp, mình sử dụng camera để giám sát khu vực lối vào, khu vực trong nhà và khu vực ngoài trời, giúp ngăn ngừa trước các cái rủi ro và ngăn chặn sự xâm nhập trái phép. Bằng việc sử dụng camera Wi-Fi, việc kết nối trở nên dễ dàng hơn bao giờ hết này, giảm chi phí đi dây, giảm chi phí và tư phụ và nhân công. Với hệ thống camera truyền thống, việc sử dụng rất nhiều cáp sẽ phát sinh các cái hỏng hóc do thời tiết này, do côn trùng, dẫn tới chi phí bảo trì tăng cao. Để đem lại hiệu quả cao nhất, chúng ta sẽ xây dựng một hệ thống mạng sử dụng cái công nghệ backhaul. Ở đây thì mình đang sử dụng các cái sản phẩm đến từ TP-Link. Các bạn có thể thấy là cái router chính là Archer AX72, còn router mesh là Archer AX53. Các bạn lưu ý là cái công nghệ backhaul này đó thì nó chỉ hỗ trợ trên một số dòng sản phẩm thôi, các bạn nên lưu ý trước khi mua nhé. Đây là cấu trúc hệ thống này, camera cho từng khu vực này, hệ thống Wi-Fi hay là Ethernet backhaul này, Internet, đầu ghi, ứng dụng DMS cho người dùng cuối và Downlink Care cho người lắp đặt, màn hình hay là thiết bị di động để chúng ta quan sát. Dahua không chỉ cung cấp camera, đến với Dahua mình nhận được đầy đủ các cái công cụ tiện lợi và toàn diện, từ việc lên bản vẽ, lựa chọn sản phẩm cho từng khu vực đều được tối ưu, giúp mình dễ dàng hoàn thành công việc, tiết kiệm thời gian và mang tới sự hài lòng cho khách hàng. Camera Wi-Fi của Dahua không chỉ dễ dàng lắp đặt và sử dụng, nó còn đạt được hiệu suất tối ưu với chi phí cực kỳ hợp lý. Đầu tiên đó chính là cái khả năng kết nối dễ dàng. Mình sẽ thử với cái mẫu Hero A1 cho các bạn thấy nhé. Các bạn thấy cách đóng gói của Dahua rất là ok đúng không ạ? Với cái đóng gói như thế này đó thì camera chúng ta sẽ không sợ bị nước nó ngấm vào trong quá trình vận chuyển các bạn. Đây các bạn thấy đó, camera Dahua cái mức chi phí cực kỳ rẻ nhưng mà được đầu tư rất là đẹp từ vỏ hộp luôn các bạn, được tháo lắp rất là đơn giản nha. Camera chúng ta này, bên trong này thì có một cái tấm nữa để giữ camera. Đây là sách hướng dẫn sử dụng và đây là phụ kiện các bạn. Điểm truy cập Wi-Fi được bật. Các bạn nghe thấy thông báo các bạn, camera chúng ta đã khởi động xong. Cái việc thêm camera cực kỳ đơn giản, các bạn sẽ sử dụng cái app DMSS này. Đó. Do camera chúng ta hỗ trợ thêm nhanh bằng Bluetooth đó thì các bạn sẽ bật Bluetooth ở trên thiết bị di động này. Sau đó các bạn bấm vào dấu cộng. Các bạn chọn tìm kiếm bằng Bluetooth. Đó. Các bạn thấy không? Camera xuất hiện đây rồi, các bạn chọn vào camera, vậy là xong. Cực kỳ nhanh đúng không ạ? Các bạn nhập mật khẩu của Wi-Fi vào này. Sau khi nhập mật khẩu Wi-Fi, các bạn bấm xong này. Các bạn chọn tiếp theo. Đây là cái quá trình kết nối. Ở bước này các bạn có thể đặt tên cho camera này, các bạn tích vào cái mục này để ghi hình có âm thanh nhé. Các bạn bấm xong này. Các bạn bấm vào chỉnh sửa để đặt mật khẩu cho camera này. Sau khi đặt mật khẩu, các bạn bấm xong này và lưu nó lại. Các bạn có thể thấy khi phát hiện có một cái bản cập nhật mới đó thì chúng ta có thể nâng cấp hoặc là hủy bỏ nha. Mình sẽ nâng cấp này. Các bạn thấy không? Việc sử dụng camera cực kỳ thuận tiện nha. Chúng ta sẽ nâng cấp. Đây là cái quá trình nâng cấp các bạn. Đây là bản nâng cấp dành riêng cho thị trường Việt Nam các bạn. Quá trình cập nhật đã thành công rồi các bạn. Chúng ta sẽ quay trở lại này. Sau chưa đầy 2 phút thì chúng ta đã kết nối thành công camera, rất là nhanh đúng không ạ? Đó, các bạn thấy không? Chất lượng hình ảnh rất là sắc nét. Hiện tại tất cả các mẫu camera mới ra mắt như là Pico B1, Hero A1 hay là Pico Duo D1 thì đều hỗ trợ Wi-Fi 6. Với Wi-Fi 6 đó thì nó sẽ giải quyết được cái hiện tượng nhiễu cũng như là cái băng thông lớn hơn, bảo mật tốt hơn. Nó cho phép chúng ta loại bỏ hoàn toàn dây mạng và chúng ta sẽ xây dựng một hệ thống mạng không dây. Nó sẽ giúp tiết kiệm rất nhiều chi phí và nhân công. Ở đây thì các bạn có thể thấy một cái sản phẩm khá đặc biệt, đó chính là Pico A2. Cái mẫu camera này đó thì nó chưa hỗ trợ Wi-Fi 6. Tuy nhiên nó lại có được một cái tính năng rất là hay, đó chính là SMD 3.0. Cái tính năng này đó thì nó chỉ xuất hiện ở trên các cái dòng camera tầm trung như là Vixen 3 trở lên thôi. Diện con người hoặc phương tiện đó thì nó sẽ cho khoảng cách xa hơn gấp 2 so với lại các cái phiên bản SMD Plus, và cái tỷ lệ cảnh báo sai cho cái động vật nhỏ đó thì nó cũng giảm xuống dưới 1%. Do vậy thì mình lựa chọn cái mẫu Pico A2 này, mình lắp ở ngoài cửa kết hợp với cái đầu ghi AI để nhận diện chính xác khuôn mặt, lắp đặt dễ dàng với các cái phụ kiện tặng kèm như là tấm định vị này, đinh vít này, phụ kiện chống nước dành cho camera ngoài trời như cái mẫu B1 hay là Duo D1 ở đây này. Và đặc biệt là cái đế treo camera. Các bạn thấy đế treo qua mỗi cái phiên bản đó, mỗi cái sản phẩm thì đều được cải tiến để cho nó tối ưu nhất, tiện lợi nhất cho người lắp đặt. Trên thân camera thì có một cái gờ nhỏ, nó sẽ tương ứng với cái gờ trên cái chân đế này. Sau khi bạn gắn chân đế lên tường đó thì các bạn sẽ đút camera vào đúng cái vị trí như thế này, rất là nhanh đúng không ạ? Với hai mẫu camera mới ra mắt này, các bạn có thể thấy là cái chân đế đó nằm hơi cong như thế này này. Với thiết kế chân đế cong như thế này đó thì việc bắt camera ở trên cột sẽ thuận tiện hơn rất là nhiều.
Tất cả các cái mẫu camera Wi-Fi của Dahua thì đều được tặng kèm cái adapter giúp cho cái quá trình lắp đặt nó dễ dàng hơn. Các bạn sẽ không cần phải mua thêm bất kỳ một cái phụ kiện nào. Khi lựa chọn camera Wi-Fi, các bạn có thể thấy mình luôn ưu tiên lựa chọn các cái mẫu camera PT. Với khả năng quay quét đó thì việc lắp đặt trở nên dễ dàng hơn rất là nhiều. Chúng ta sẽ không tốn thời gian căn chỉnh cái góc làm sao cho nó phù hợp. Và đặc biệt với cái camera hỗ trợ tính năng quay quét đó thì các bạn có thể dễ dàng giám sát một cái khu vực rộng lớn, cũng như là chủ động lựa chọn cái khu vực mà chúng ta cần giám sát. Cấu hình dễ dàng là điểm mình đánh giá rất cao các cái sản phẩm của Dahua nói chung và sản phẩm camera Wi-Fi nói riêng. Với thợ lắp đặt chúng ta có phần mềm Rolling Care. Với người dùng cuối thì chúng ta có phần mềm DMSS. Giờ đây tất cả các cấu hình cơ bản đều có thể thực hiện trên hai cái phần mềm này. Nó sẽ đơn giản hóa tối đa cái quá trình chúng ta cấu hình hệ thống. Các bạn có thể thấy ở đây này, mình có thể đổi địa chỉ IP hàng loạt này. Với phần mềm Rolling Care, người lắp đặt có thể dễ dàng hủy liên kết thiết bị này, hay là kiểm tra lỗi cho một cái hệ thống từ xa, cực kỳ thuận tiện các bạn. Ứng dụng DMSS đem tới sự đơn giản, trực quan và hiệu quả, cho phép chúng ta xem video trực tiếp mọi lúc mọi nơi, cũng như là phát lại video này. Các bạn có thể thấy cái màu xanh lá cây, đây là cái chế độ mà ghi hình 24/7. Ở ngày 14 đó thì mình có để cái tính năng là ghi hình theo chuyển động. Các bạn có thể thấy các cái màu xanh đứt đoạn đây này. Khi nào có sự kiện là con người hoặc là phương tiện đó thì camera chúng ta nó mới ghi thôi. Đó, hình ảnh cực kỳ sắc nét nha. Mình mở âm thanh cho bạn nghe này. Ngoài ra các bạn cũng có thể lọc các cái sự kiện là con người hoặc là phương tiện ở đây nha. Rất là thuận tiện các bạn. Mình lọc thử theo con người này. Cái sự kiện là con người thì được đánh dấu bằng màu cam các bạn. Mình sẽ tua thêm một đoạn nữa nha. Đó, camera chúng ta cực kỳ thông minh các bạn. Các bạn có thể thấy hình ảnh rất là sắc nét đúng không ạ? Trên ứng dụng DMSS, việc chia sẻ camera cho người thân cũng rất là dễ dàng. Các bạn có thể bấm nhanh vào dấu 3 chấm này, chọn chia sẻ thiết bị này. Các bạn có thể nhập email hoặc là số điện thoại của người cần chia sẻ vào đây. Ví dụ mình sẽ nhập là máy tính Sơn Tùng nha. Ở đây thì chúng ta sẽ cấp các quyền như là quyền xem lại này, quyền nhận tin nhắn báo động này, hay là quyền điều khiển thiết bị này. Các bạn ok này. Đó, vậy là chia sẻ thành công rồi. Thì các bạn có thể thấy ở đây nó ghi cái mốc thời gian chia sẻ và người được chia sẻ này. Và trên cái máy được chia sẻ đó thì các bạn sẽ thấy có một cái tin nhắn ở đây. Đó, các bạn kéo xuống này. Đó, thấy không? Ở trên cái ứng dụng DMSS đó thì các bạn cũng có thể thấy này, có thông báo này, đã chia sẻ với cái tài khoản máy tính Sơn Tùng. Và trên máy người được chia sẻ các bạn thấy này, chia sẻ bởi này, số điện thoại này. Đó, rất là trực quan. DMSS cũng đảm bảo tính linh hoạt và đáng tin cậy khi chúng ta có thể dễ dàng quản lý các cái quyền mà chúng ta cấp cho người lắp đặt. Ví dụ như là cái thời gian ủy thác này là 7 ngày này. Khi các bạn đã lựa chọn xong các cái quyền đó thì các bạn bấm OK. Lúc này trên ứng dụng Rolling Care thì người lắp đặt sẽ nhận được một cái thông báo là có một sự ủy thác này. Đó, chúng ta bấm vào đây và đồng ý. Mình sẽ chọn cái camera mà khách hàng muốn ủy thác và mình bấm thêm vào cái size mình quản lý. Mình sẽ nhập cái thông tin khách hàng vào đây. Với người lắp đặt thì các bạn có thể dễ dàng quản lý các cái ủy quyền của khách hàng. Ở đây khách hàng ủy quyền cái mã H3E này. Mình thử tính năng xem video nha. Đó, có một cái thông báo này, chúng ta sẽ xem trong bao nhiêu lâu này. OK này. Lúc này thì trên cái ứng dụng DMSS của khách hàng đó, nó sẽ có một cái thông báo. Các bạn vào hòm thư này. Đó, máy tính Sơn Tùng này. Đó, đang hỏi một cái yêu cầu này, bạn đồng ý này. Đó, được chấp thuận rồi. Thì lúc này trên cái ứng dụng của người lắp đặt đó thì chúng ta mới có thể xem được. Đó, rất là thuận tiện đúng không ạ? Người sử dụng cũng như là người lắp đặt thì rất là linh hoạt trong cái quá trình sửa chữa và bảo trì camera từ xa. Sau khi nhận được sự ủy thác của khách hàng và đồng ý từ khách hàng đó, các bạn vào mục maintenance này. Các bạn sẽ chọn cái địa điểm ở đây này và các bạn bấm vào check. Đó, bạn check này. Lúc này thì cái quá trình quét diễn ra rất là nhanh đúng không ạ? Và có một cái lỗi ở đây này, đó là chưa lắp ổ cứng. Vì camera này chúng ta vừa test thôi, chưa lắp ổ cứng. Như các bạn vừa thấy đó thì phần mềm đưa ra các cái đề xuất để chúng ta sửa lỗi từ xa chỉ với một chạm. Nó sẽ giúp chúng ta tiết kiệm rất nhiều thời gian và chi phí nhân lực. Và đặc biệt với người lắp đặt như mình đó thì Rolling Care nó không chỉ là một cái công cụ cài đặt, công cụ sửa chữa, mà nó còn là một cái sợi dây gắn kết giữa mình và khách hàng. Nó sẽ đem lại cái lợi ích cho cả đôi bên, người lắp đặt và người sử dụng. Như các bạn thấy, camera Wi-Fi của Dahua có rất nhiều hình dạng và kích thước khác nhau.
Tuy nhiên nó sẽ chia làm hai nhóm chính là nhóm lắp đặt ở trong nhà và nhóm lắp đặt ở ngoài trời. Các bạn sẽ lựa chọn các cái sản phẩm làm sao cho nó phù hợp với nhu cầu sử dụng nhé, cho từng cái không gian, từng cái hoàn cảnh khác nhau. Quay trở lại với ứng dụng DMSS, mình sẽ vào một camera bất kỳ cho bạn thấy này. Ví dụ cái mẫu ống kính kép, hình ảnh ban đêm rất là sắc nét các bạn. Cho bạn thấy này, cái mẫu camera ống kính kép Duo D1 này đó thì mình đang cài đặt cái tính năng là tự động tuần tra các bạn. Với cái ống kính cố định này thì mình sẽ quan sát toàn bộ cái khoảng sân này. Còn ống kính PT đó thì mình sẽ cài đặt cho nó tự động di chuyển, mỗi 1 phút nó sẽ di chuyển một lần. Với camera trang bị ống kính kép như thế này đó thì mình sẽ không bỏ lỡ bất kỳ một cái khu vực nào cả các bạn. Tất cả đều được giám sát một cách toàn diện. Các bạn có thể bấm vào cái mũi tên này này, đó nó sẽ chia làm hai cái màn hình, rất là thuận tiện để quan sát nha. Đây là cái camera PT này, còn bên trên là camera với góc cố định. Góc cố định thì sử dụng cái tiêu cự là 2.8 mm, do đó thì bạn có thể thấy là cái góc quan sát rất là rộng, đúng không ạ? Để cài đặt tính năng tuần tra tự động, các bạn sẽ vào mục điều khiển PTZ ở đây. Các bạn bấm vào đây để thêm cái điểm yêu thích này, mình nhập cái điểm số 6 chẳng hạn này. Ok. Sau đó thì các bạn sẽ sang cái mục tua này. Các bạn sẽ bấm dấu cộng. Các bạn lựa chọn cái điểm yêu thích này. Chúng ta sẽ lựa chọn tất cả nhé. Đó. Rồi bấm lệch. Sau đó các bạn bấm lệch. Các bạn chọn cái khoảng thời gian mà camera nó tự động tuần tra đây. Thấp nhất là 1 phút này. Ok. Cái mục vừa tạo của chúng ta đây này, có 6 điểm để camera tự động tuần tra này. Bạn sẽ tắt cái mục này đi này, bật cái mục này lên. Đó, bây giờ thì camera sẽ tự động tới các cái điểm đó, bạn thấy cái điểm này vừa mình đặt đầu tiên này thì nó sẽ tới điểm này trước, và cứ sau 1 phút nữa thì nó sẽ lần lượt di chuyển tới các cái địa điểm khác nhau. Các cái mẫu camera chúng ta đều có một vài đặc điểm chung có thể kể tới như là hỗ trợ đàm thoại 2 chiều. Các bạn sẽ bấm vào đây này. Đó. Hay là chúng ta có thể bật đèn trợ sáng và còi hú từ xa thông qua hai cái biểu tượng đây. Đây là bật đèn này, đây là bật còi hú này. Đó, ở khoảng cách rất là xa nhưng mà còi rất là to nha. Cái tính năng đèn nét và còi hú này thì nó sẽ phục vụ cho cái chế độ là răn đe chủ động. Với cái chế độ này đó thì nó sẽ ngăn ngừa các cái xâm nhập trái phép. Bây giờ mình sẽ cho bạn thấy một cái tính năng rất là hay ở trên các cái dòng camera wifi của Dahua. Đó chính là chế độ mà theo dõi thông minh. Các bạn sẽ vào mục báo động này, vào cái camera quay quét này. Đó, các bạn thấy không? Có tính năng auto tracking này, tích vào đây. Bây giờ mình sẽ đi ra ngoài cho các bạn thấy nha. Camera sẽ tự động di chuyển theo cái bước chân của mình luôn. Mình sẽ di chuyển để cho các bạn thấy này. Đó, sau khi nhận thấy sự di chuyển đó thì camera lập tức bám theo và gửi một cái thông báo ở trên màn hình di động để chúng ta biết có sự xâm nhập, và camera nó cứ bám theo các bạn. Tính năng rất là hay đúng không ạ? Đó, quá ok đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ đứng im ở đây nha. Đứng im để cho bạn thấy là khi không có sự kiện di chuyển đó thì camera sẽ tự động quay trở lại vị trí ban đầu. Đó, bạn thấy quay trở lại vị trí ban đầu rồi. Rất là hay đúng không ạ? Chế độ riêng tư luôn sẵn sàng chỉ với một chạm như thế này, nó sẽ đem lại sự thoải mái cho người sử dụng. Đây là một cái tính năng mình đánh giá cũng rất là cao ở trên các cái sản phẩm của Dahua. Một số cài đặt các bạn có thể quan tâm khi lần đầu sử dụng camera wifi đến từ Dahua. Các bạn sẽ bấm vào cái bánh răng ở đây này. Các bạn bấm vào hình camera chỗ này. Ở đây cho phép chúng ta đổi tên camera này. Mục này cho phép chúng ta xem mã QR trên thân camera trong trường hợp nó bị bay mất, hoặc là các bạn không muốn trèo lên để xem mã QR này. Ở đây cho phép chúng ta xem mật khẩu của camera này. Các bạn có thể đổi mật khẩu cho camera ở đây. Ở mục cài đặt cảnh báo các bạn có thể tích hết vào đây nha. Đây là phát hiện chuyển động này, phát hiện con người này, phát hiện phương tiện này. Đây là cái chế độ AI thì nó sẽ có một cái khung màu xanh đóng dấu ở người đó. Chế độ theo dõi thông minh này. Đây là cái khu vực phát hiện này, các bạn có thể tùy chỉnh cho nó phù hợp nha. Đây là độ nhạy này, mặc định là 3, các bạn có thể chọn tối đa là 5 nha. Đây là cái khoảng thời gian phát hiện này. Tiếp theo chúng ta sẽ vào cái chế độ liên kết báo động này. Các bạn có thể bật cái tính năng răn đe chủ động bằng đèn chớp và còi hú ở đây này. Hay là các bạn có thể chỉ bật đèn thôi. Các bạn tích vào đây này. Ở đây thì các bạn sẽ lựa chọn cái chế độ chiếu sáng là nhấp nháy hoặc là chiếu sáng liên tục này. Cái độ sáng tối đa là 4 rồi này.
Thời gian chiếu sáng tối đa là 180 giây này. Và cái khoảng thời gian bạn có thể dễ dàng cài đặt ở đây. Đây là cái mục tùy chọn chế độ chiếu sáng này. Mặc định thì nó là chế độ chiếu sáng kép thông minh. Các bạn có thể lựa chọn cái chế độ đèn sáng trắng ở đây, hoặc là chế độ hồng ngoại ở đây. Nếu các bạn lắp camera trong nhà và nhìn ra ngoài trời mà cái hình ảnh nó quá tối đó thì các bạn có thể bật cái tính năng WDR này lên nha. Các bạn có thể điều chỉnh cái âm lượng cho camera ở đây này. Các bạn xoay hình ảnh ở cái mục này, camera sẽ lật hình ảnh này. Vừa rồi là những cài đặt cơ bản khi lần đầu chúng ta sử dụng camera Wi-Fi đến từ Dahua. Nếu như có bất kỳ câu hỏi nào đó thì các bạn cứ để lại cái phần bình luận nha, mình sẽ chia sẻ thêm cùng các bạn. Trên ứng dụng DMSS đó thì các bạn sẽ bấm vào chữ tôi này, các bạn vào mục tool này. Các bạn có thể dễ dàng kiểm tra cái mức độ sóng Wi-Fi đó để các bạn đảm bảo rằng camera của các bạn nó đạt được cái hiệu quả cao nhất cũng như là cái tốc độ nhanh nhất. Nó như thế này là ok, các bạn có một cái tích xanh này. Đặc biệt khi kết hợp camera Wi-Fi với đầu ghi AI, chúng ta sẽ có thêm tính năng chụp và so sánh khuôn mặt. Đây là một cái tính năng mình đánh giá rất là cao, nó sẽ đem lại sự an toàn tuyệt đối cho chúng ta trước các cái đối tượng nguy hiểm. Và việc lưu trữ tập trung cũng như là tìm kiếm nhanh các cái sự kiện bằng AI trên đầu ghi đó, nó sẽ đem lại một cái trải nghiệm tốt hơn rất là nhiều. Mình sẽ mở thử một cái sự kiện cho bạn thấy này. Các bạn có thể thấy là hình ảnh rất là sắc nét đúng không ạ? Động vật thì camera không bao giờ nó chụp nhầm rồi, do được tích hợp AI. Đó, các bạn thấy không? Người chỉ đi qua một chút thôi thì nó đã chụp được khuôn mặt. Và nó có rõ các cái thuộc tính của cái đối tượng như là độ tuổi này, giới tính này, tình trạng biểu cảm, có râu, có mũ hay đeo khẩu trang hay không. Rất là trực quan đúng không ạ? Ngoài ra thì các bạn có thể dễ dàng tìm lại cái sự kiện AI vào menu này. Vào AI này, các bạn sẽ tìm vào cái mục Face Detection này, lựa chọn kênh camera các bạn muốn tìm này, chọn cái khoảng thời gian, tìm ngày hôm qua đây này và bắt đầu tìm kiếm. Các bạn có thể thấy là có rất nhiều các cái sự kiện, rất nhiều khuôn mặt được chụp ở đây. Sẽ mở một cái sự kiện bất kỳ nhé. Đó, các bạn có thể thấy khi kết hợp với đầu ghi AI đó thì nó quá là xịn luôn đúng không ạ? Việc tìm kiếm lại sự kiện rất là nhanh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hy vọng chia sẻ này sẽ giúp ích được cho các bạn trong quá trình thi công và lắp đặt camera. Chúc các bạn thành công.